Biển bờ của Tổ quốc ta mênh mông, vẫn mênh mông theo hình cong chữ S. Bài thơ Biển và Bờ của Tổ quốc ta qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Phan Xuân Thi. Biển bờ của Tổ quốc ta mênh mông, vẫn mênh mông theo hình cong chữ S. Liền một dải với gấm vóc non sông, bờ luôn nhớ biển xa cùng các đảo. Ông cha đã mấy ngàn năm, biết bao công sức hy sinh gìn giữ, là kho hải sản tài nguyên phong phú hãy giữ gìn còn mãi đến vạn năm. Ôi, ta đã để có điều lầm lỗi, đã chẳng toàn bổn phận với tiền nhân. Để ngoài kia biển đạo bị xâm lăng, lũ giặc đã thừa cơ vào chiếm giữ. Để ngày đêm bờ nhớ các đảo xa và một vùng biển xa của Tổ quốc, dẫu chút đất cũng là đất của mẹ, chút nước xanh cũng biển của quê nhà. Hãy kiên cường mà đứng dậy ta ơi, tiền nhân đang vẫy gọi ta phía trước, giống lạc hồng vẫn luôn nhiều mưu trước. Từ xưa cha ông mình giữ nước vẹn nơ thấy rồi, nhưng thay đổi gần đây, ta sẽ ngẩng đầu một lòng chống giặc, không rụt rè sợ nữa như trước đây. Ta hy vọng có ngày giành lại được đất đang chờ đất, biển đang chờ biển, sẽ vẹn nguyên nối lại biển đảo ở xa. Đất đang chờ đất, biển đang chờ biển, sẽ vẹn nguyên nối lại biển đảo xa. Ôi Tổ quốc nơi xa, dù tấc đất cũng là biển trời đất mẹ Việt Nam ta. Nghệ sĩ Bích Ngọc sẽ gửi đến quý vị và các bạn bài thơ Vùng Lên Một. Nước 4.000 năm vẫn hiên ngang,
luật vẫn kéo sang. Dù có phải ngàn năm đánh trả, tổ quốc ta đã rất vững vàng. Việt Nam muôn thuở biết đánh tàu, Bà Triệu, Bà Trưng xưa ghi dấu, nữ nhi cũng làm chung thua đau. Lê Lợi, Quang Trung chúng khiếp vía, 79 mới đây chúng cũng mơ. 60 vạn quân xâm lược cõi bờ, dạy ta bài học ta dạy lại, nhưng lòng tham chúng chẳng thôi mơ. Thua trên bộ chúng tràn ra biển, ngang ngược hung hăng lắm bạo tàn. Lũ lưu manh chẳng cần lẽ phải, quân côn đồ chỉ biết làm ngang. Cứ mỗi độ tàu thay đổi chủ là mỗi lần chúng lại đánh ta. Căm thù nung nấu, ôi dân Việt siết chặt tay nhau giữ nước nhà. Khí phách ngàn năm ta còn đó, cơ mưu đánh giặc chẳng thua ai. Đừng nhân nhượng nữa cho chúng lăn, kẻ cướp bao giờ chúng ngưng tay. Nắm chặt tay nhau hỡi giống nòi, hay vì tổ quốc, hãy vì tổ quốc lúc điêu linh, hợp sức toàn dân cùng thời đại là ta vững mạnh giữ quê mình. Kết bạn cùng ai dân rõ rồi, đừng vì bạn cũ cứ cúi đầu. Ai thù ai cướp xâm lược, đồng chí gì đây để nước đau. Thế trận thời nay đã mở ra, vì ta, ta giữ nước non nhà. Liên kết với người lành chống bọn gian manh lũ ác tà. Tổ quốc là trên hỡi ai ơi, cứu nước ngàn năm để tìm.
xiêu dân tộc qua đêm tối. Tránh lũ tham tàn chẳng bạn chi, anh gửi lời thương đến đảo thân thương. Từng tất đất sẽ mãi là đất mẹ. Những câu thơ trong bài viết về biển Ba, bài thơ này qua dòng diễn ngâm của nghệ sĩ Phan Xuân Thi. Viết về biển là anh viết về em. Có một biển thương trong lòng anh đó, vẫn luôn cho anh ngàn nỗi ấm êm. Nhưng em biết trong anh còn một nơ biển. Viết về biển lòng anh luôn sôi sục. Ở ngoài kia biển lớn đang quặn đau, tàu xâm lược đang hung hăng cuồng bạo, sóng căm thù đang cuồn cuộn dâng cao. Anh gửi lời thương đến đảo thân thương. Từng tấc đất sẽ mãi là đất mẹ. Các con của mẹ sẽ mãi kiên cường, sẽ gìn giữ biên cương từng đảo nhỏ. Anh gửi trọn lòng về phía biển đông, biển ngàn năm của con hồng cháu lạc. Không gì làm lung lạc được ước mong, không đánh đổi bằng thứ gì nữa được. Biển của ta mênh mông từ thuở nào, sử sách xưa cha ông ghi chép rõ, là cơ đồ truyền lại cho đời sau, để con cháu đấu tranh khi cần đến. Lý lẽ phải đang trong tay ta nằm, lòng căm thù giặc cũng đã ngất cao. Sức tuy yếu nhưng ta nhiều mưu trí, và cũng còn nhiều nước để kết giao. Kẻ cướp mạnh ta có bạn bè mạnh, lũ giặc kia ta biết chúng gian manh. Chỉ đến khi bị đánh cho tan tành, chúng mới thôi không còn ngang ngược nữa. Anh đã ở đây đứng giữa trời, nghìn năm canh giữ biển xa khơi, tháng ngày bao quản trời mưa gió, đã có em bên mãi chẳng rời. Bài thơ Anh là đảo
Em là biển, qua dòng diễn ngâm của nghệ sĩ Thu Thủy. Anh đã ở đây đứng giữa trời, nghìn năm canh giữ biển xa khơi. Tháng ngày bao quảng trời mưa gió, đã có em bên mãi chẳng rời. Anh đảo nhỏ ngoài xa tổ quốc, nắng mưa dầu dài chẳng hề chi, vẫn có em trong từng ngày tháng, biển vẫn cùng anh chung hiểm. Mấy bần trước đây quân cướp nước, thừa cơ ỷ mạnh chúng ra tay, vì chân lúc yếu đành rơi lệ, nhìn lũ quân giang nên gót giày. Bao hồn tự sĩ vẫn còn đây, kết lại chung nhau một khối đầy, hướng hồn đã quyết không về mẹ, ở lại chúng lo giữ chốn này. Chung một lời thề cùng giữ nước, người sau kẻ trước chỉ một lòng, sóng thác cùng nhau chung một già, thề nhau quyết giữ vẹn non sông. Sẽ không để mất thêm gì nữa, nuôi chỉ căm thù máu đã vây, gìn giữ biên cương mong phục hận, rồi đây đạo mất sẽ về đây. Sẽ có ngày đoàn quân trở lại, với trong tay vũ khí hôm nay, với liên minh sáng suốt thời đại, ta sẽ không còn mãi bỏ tay. Anh sẽ như là một pháo đài, anh mang súng đạn chất đầy vai, anh sẽ canh chừng có bóng giặc thấp thoáng từ xa sẽ diệt ngay. Biển vẫn cùng anh biết mấy mùa, qua bao chinh chiến từ ngày xưa, dịu êm nồng ấm bên anh đó, chia nửa giang nguy cũng đã thương. Đêm nay trăng sáng đến là thương, biển đảo nhìn nhau thấu nỗi thương, đảo luôn ngả bóng vào lòng biển, tay biển ôm ghi bóng đảo thương.
Nghệ sĩ Hoàng Đức Tâm sẽ gửi đến quý vị và các bạn bài thơ Vùng Lên Hai. Siết chặt tay nhau lòng hỡi lòng, chặt đáng ngang ngược phía trời đông. Biển đang nức nở chờ ta đó, hãy đứng lên con, hãy đứng lên con cháu lạc hồng. Đừng cúi van xin quân cường bảo, đừng vì tình nghĩa chữ anh em. Ta càng nhường nhịn chúng càng lấn, những kẻ tham tàn vẫn giả đen. Xưa nay mỗi độ tàu thay đổi, chúng đều xâm lược lại đánh ta. Chẳng nghĩa gì đâu tình đồng chí, ta lo giữ gìn nước non nhà. Sức dân sức nước vẫn còn đây, yêu nước lòng dân vẫn mãi đây. Vì nước xưa nay dân một già, máu xương còn đỏ vẫn vương đây. Mưu lược Việt Nam vẫn có thừa, thế giới ngày nay cũng khác xưa. Ông cha giữ nước còn nguyên vẹn, ta hãy kiên cường để chẳng thua. Chớ để mất thêm một đảo nào, chớ để mất thêm một đạo nào. Đừng cho chúng ức hiếp đồng bào, bao nội đoạn trường như đã đủ. Vùng lên cho rõ mặt mình.